Vượt ẩu, chuyển làn thiếu quan sát, đặc biệt trong điều kiện trời mưa, đường trơn trượt là hành vi tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn. Một tình huống như vậy vừa xảy ra tại xã Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa và đã được phản ánh trên mạng xã hội. Công an tỉnh Thanh Hóa đã xác minh xe ô tô mang biển kiểm soát tỉnh Thanh Hóa, người điều khiển xe này trú tại phường Đông Quang. Người này đã thực hiện hành vi chuyển hướng không quan sát hoặc không đảm bảo khoảng cách an toàn với xe phía sau, không giảm tốc độ hoặc không có tín hiệu báo hướng rẽ theo quy định. Theo quy định, mức phạt tiền cho vi phạm này là từ 800.000 đồng đến 1 triệu đồng.